Hôm nay, Chủ nhật ngày 21 tháng 3 năm 2021, tiết trời đang chuyển mình vào mưa. Sáng nay dự kiến sẽ đến Bảo Lộc, tham quan vài ngôi thánh đường vùng cao nguyên của các anh em dân tộc. Nhưng trên đường đi trời khá u ám. Trong lúc dừng chân ăn sáng, được cô chủ quán quen giới thiệu cho chúng tôi một cung đường gần hơn. Và cũng thật nhiều thú vị vì đã hơn 40 năm rồi chưa có dịp trở lại. Đó là cung đường Tà Lài đi vào rừng Nam Cát Tiên. Sau năm 1975, đây là một vùng kinh tế mới. Đường vào duy nhất là những con đường xe be đầy những đá và ổ voi. Đa số người dân sinh sống nơi đây gần quốc lộ 20 đường lên Đà Lạt là người Hoa. Cây trồng của họ chủ yếu là đậu nành, bắp, thơm và mùa cuối mưa là cây thuốc lá. Trên đường, mời quý vị cùng chúng tôi tham quan ngôi thánh đường Giáo xứ Thạch Lâm, Giáo hạt Phương Lâm, Giáo phận Xuân Lộc. Địa chỉ ấp 4 xã Phú Lập, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai. Quá trình hình thành và phát triển. Năm 1976, một nhóm người Công giáo từ quận Bình Thạnh, Sài Gòn và từ miền Bắc đến địa bàn xã Phú Lập, Tà Lài sinh sống và lập nên trại đạo Thạch Lâm. Vì là vùng kinh tế mới, Thạch Lâm lúc này chưa có nhà nguyện. Các gia đình Công giáo tự đọc kinh cầu nguyện riêng. Vào các dịp đại lễ Giáng sinh và Phục sinh, bà con giáo dân phải đi hơn 20 cây số để tham dự thánh lễ và lãnh các bí tích tại các nhà thờ lân cận. Từ năm 1977 đến năm 1985, có nhiều đợt dân di cư đến nơi này sinh sống, nên số giáo dân gia tăng nhanh. Lúc này, Thạch Lâm chỉ là một họ lẻ của giáo xứ Ngọc Lâm do linh mục Giuse Maria Phạm Quang Thiều quản nhiệm. Năm 1989, thầy Giuse Phạm Hùng Sơn được cử về giúp họ lẻ Thạch Lâm. Thầy đã cùng giáo dân dựng nên ngôi nhà nguyện đầu tiên làm nơi dân lễ và cầu nguyện. Sau một năm, Đức Giám mục Phaolô Maria Nguyễn Minh Nhật chính thức nâng giáo họ này lên thành Giáo xứ Thạch Lâm và cử linh mục Giuse Phạm Hùng Sơn làm chánh xứ tiên khởi. Năm 1998, linh mục Giuse Đệ Đoàn Viết Thảo về phụ trách giáo xứ. 4 năm sau, linh mục Giuse Đệ cùng với giáo dân Thạch Lâm xây dựng khánh thành nhà thờ và nhà mục vụ. Qua các thời kỳ linh mục quản xứ, các sinh hoạt của cộng đoàn giáo xứ Thạch Lâm đã đi vào nề nếp và có những sinh hoạt mục vụ truyền giáo cho các cộng đoàn dân tộc thiểu số rất đặc trưng và phong phú. Hiện nay giáo xứ Thạch Lâm đã ổn định về mọi mặt, cùng cộng đoàn đang đẩy mạnh công cuộc truyền giáo. Về địa dư, giáo xứ Thạch Lâm đông giáp Ngọc Lâm, tây giáp vườn quốc gia Cát Tiên và sông Đồng Nai, nam giáp xứ Định Quán, bắc giáp xứ Xuân Lâm. Diện tích là 14 km², dân số là 14.776 người, trong đó có 903 gia đình Công giáo, gồm 3.661 giáo dân, tỷ lệ chiếm 24,8%. Các linh mục quản xứ. Linh mục Giuse Phạm Hùng Sơn từ năm 1990 đến năm 1998. Linh mục Giuse Đệ Đoàn Viết Thảo từ năm 1998 đến năm 2005. Linh mục Vicente Nguyễn Mạnh Cường từ năm 2005 đến năm 2013. Linh mục Gioan Bautista Phạm Phú Trung, phó xứ từ năm 2005 đến 2008. Linh mục Vicente Paul Maria Dương Đức Chiến, phó xứ tháng 12 năm 2008 đến 2009. Linh mục Phêrô Huỳnh Bá Khá là phó xứ năm 2009 đến năm 2010. Linh mục Giuse Lê Trần Đình Vũ, phó xứ từ năm 2012 đến 2013. Linh mục Giuse Vũ Văn Khải từ ngày 6 tháng 9 năm 2013 cho đến ngày 3 tháng 8 năm 2017.
Linh mục đương nhiệm là Lorenzo Trần Thế Phước từ tháng 8 2017 đến nay. Bên cạnh sự phát triển của giáo xứ Thạch Lâm, phải kể đến rất nhiều công sức của các chị em tu xá Thánh Teresa. Mời quý vị cùng chúng tôi nghe bài viết sau đây của Sơ Bích Thu. Tu xá Thánh Teresa được thành lập vào ngày 2 tháng 7 năm 1991 với bổn mạng là Thánh Teresa Hài Đồng Giêsu, lễ kính vào ngày 1 tháng 10 hàng năm. Địa chỉ là 1517 tổ 8, ấp 4, xã Phú Lập, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, thuộc giáo xứ Thạch Lâm, giáo hạt Phương Lâm, giáo phận Xuân Lộc, với sứ vụ truyền giáo, mục vụ giáo xứ, giáo dục, y tế và canh tác. Thạch Lâm, vùng kinh tế mới, cách Sài Gòn 150 km hướng về phía đông bắc. Nơi đây đất rộng, người thưa, dân tứ xứ mới về lập nghiệp, đời sống khó khăn về mọi mặt, nhất là việc sống đạo và giữ đạo của người giáo dân. Cho nên để giúp người Kitô hữu sống đức tin trong hoàn cảnh không thuận lợi, Linh mục Giuse Phạm Hùng Sơn, chánh xứ tiên khởi của giáo xứ Thạch Lâm, đã xin các dì dòng Đa Minh Tam Hiệp cộng tác với linh mục trong sứ vụ nhiều khó khăn và cấp thiết này. Sau khi suy nghĩ, cầu nguyện và xét thấy giáo xứ Ngọc Lâm đã trưởng thành và đã có nhiều dòng phục vụ, bề trên tổng đại diện Rosa Đinh Thị Ngọc Thương và ban cố vấn đã quyết định rút toàn bộ cơ sở và nhân sự cộng đoàn Thánh Teresa Ngọc Lâm vào xứ truyền giáo Thạch Lâm. Vào ngày 2 tháng 7 năm 1991, cộng đoàn Thánh Teresa đã chia tay giáo xứ Ngọc Lâm, chính thức với sứ vụ mới tại vùng đất truyền giáo Thạch Lâm theo lời mời gọi của Thầy Giêsu: hãy trèo ra chỗ sâu để thả lưới. Bước đầu với rất nhiều khó khăn gian khổ, nhưng chị em đã kiên trì từng bước khắc phục những khó khăn và hết mình cộng tác với linh mục giáo xứ Giuse, ngày ngày đi tìm kiếm và quy tụ những con chiên lạc. Cho đến nay, chị em tu xá Thánh Teresa vẫn tiếp tục sứ vụ tông đồ qua 4 mảng. Thứ nhất, truyền giáo. Chị em đi thăm viếng, gỡ rối, giao hòa, động viên và giúp đỡ cho các con cái của những gia đình đang bị rối đến tham dự các lớp giáo lý để được rửa tội. Về bác ái xã hội, chị em phục vụ người nghèo qua việc khám chữa bệnh, cấp thuốc tại nhà thuốc của cộng đoàn, phụ trách nhận và phát học bổng cho những học sinh có hoàn cảnh khó khăn, phụ trách xây nhà tình thương cho những hộ nghèo. Về mục vụ giáo xứ, chị em phục vụ tại giáo xứ Thạch Lâm, giáo xứ Tà Lài và giáo xứ Văn Lâm với những công tác phục vụ phòng thánh, phụ trách ca đoàn, phụ trách thiếu nhi, phụ trách trung đoàn Đa Minh, trao mình thánh chúa cho bệnh nhân, dạy giáo lý dự tòng. Về giáo dục, chị em dạy một lớp học mầm non. Song song với việc truyền giáo, chị em tự mưu sinh bằng nghề trồng trọt, chăn nuôi, dạy học và khám chữa bệnh. Đến nay đã 30 năm cộng đoàn Thánh Teresa hiện diện tại Thạch Lâm là hồng ân của Thiên Chúa,
và công khó của nhiều người, nhiều chị em đã hiến thân và phục vụ tại đây. Khởi đi từ sự tín thác vào Thiên Chúa tình thương, với bao lo lắng ngỡ ngàng của bước đầu sứ vụ gian khổ, chị em trong cộng đoàn đã từng bước cố gắng kiên trì và khắc phục những khó khăn để duy trì và phát triển cộng đoàn cho tới ngày hôm nay. Cho nên chị em hân hoan phụng sự Chúa và phục vụ các linh hồn trong niềm vui và hạnh phúc của người đã được Chúa sai đi. Vâng, nguyện xin Thiên Chúa luôn ban tràn đầy thánh ân của Ngài cho toàn thể giáo xứ Thạch Lâm, đặc biệt cho các chị em tu xá Thánh Teresa trong mùa chay thánh và hân hoan đón mừng ngày phục sinh khải hoàn của năm 2021 này, như lời mời gọi của giáo xứ. Trở về cùng Chúa, làm hòa với nhau. Nào, chúng ta lên Jerusalem. Vâng, kính chúc quý vị thật nhiều bình an trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chuyến đi sau.